Tớ có một siêu năng lực đặc biệt nè. Mỗi đêm trăng, tớ lại xuyên không đến hiện trường án mạng. Đôi khi tớ hóa thành một cái khăn tắm, lúc khác thì thành đôi đũa. Mỗi lần như vậy, tớ đều cố hết sức, nhưng chẳng thể nhìn rõ mặt tên sát nhân hàng loạt. Cho đến tháng trước, tớ biến thành một cục xà phòng. Lần này, hung thủ đã nhặt tớ lên. Nhớ lại lần đầu tiên tớ hóa thành khăn tắm ấy. Lúc đó tớ cứ tưởng mình đang mơ thôi. Có ai đó nhấc tớ lên, lau chùi liên tục, rồi quăng xuống đất luôn. Suýt chút nữa tớ ngất tại chỗ, vì người ta vừa dùng tớ để lau giày. Chủ nhân của vết máu kia đang nằm ngay trước mắt tớ. Đó là một cô gái trẻ, đang mở to mắt nhìn tớ, chết mà không nhắm mắt. Lúc đi thực tập ở đồn cảnh sát, tớ vẫn còn ám ảnh bởi cơn ác mộng ấy. Đội đang họp bàn, tớ chợt thấy trong tài liệu một hiện trường y hệt. Lúc đó tớ mới nhận ra, đêm qua có lẽ không phải mơ đâu. Nạn nhân là cô gái tên Phó Minh Minh, mới tốt nghiệp đại học, sống một mình và không có bạn trai. Cô ấy sống khá đơn giản, không có thủ án gì với ai cả. Anh cảnh sát già chị nghĩ rằng đây là vụ giết người ngẫu nhiên. Mọi người gật đầu đồng ý, chỉ riêng đội trưởng lắc đầu. Không, đây là một vụ giết người có kế hoạch. Nói xong, ông nhắc mọi người xem lại video hiện trường. Có một chi tiết. Có ai phát hiện gì bất thường không? Tớ không kiềm được bèn lên tiếng. Thiếu một cái khăn mặt. Khăn mặt dính đầy máu. Trên giá khăn phía sau cửa có treo mấy cái khăn gọn gàng. Nhưng thiếu mất cái khăn mặt mà tớ từng hóa thân. Tất cả mọi người lập tức quay sang nhìn tớ. Nhiều khăn thế cơ mà, làm sao biết thiếu ở đâu chứ? Đây là khăn tắm, khăn khô tóc, khăn lau tay. Nhưng không có khăn mặt. Không hiểu vì sao, hung thủ lại mang đi đúng cái khăn mặt đó. Đội trưởng bắt đầu phân công nhiệm vụ. Bên kỹ thuật nhanh chóng đối chiếu dấu vân tay. Anh Châu phối hợp với quản lý đô thị kiểm tra thùng rác 3 con đường lân cận. Liên hệ cục giao thông để theo dõi camera giám sát, phân tích những người ra vào nhiều lần. Chị Triệu phụ trách phần này. Em liên hệ với cộng đồng dân cư, hoàn thành khảo sát nhà dân trong 3 ngày. Chị Thịnh cùng nhóm kỹ thuật mạng xem xét tình hình mạng xã hội của nạn nhân. Nói xong, ông nhìn tớ một cái. Tiểu Hạ, em theo dõi việc mua khăn mặt này, xem thử có gì đặc biệt không. Rõ ạ. Khi mọi người đã nhận nhiệm vụ và rời đi, đội trưởng gọi tớ lại. À, không có ảnh chụp hiện trường. Sao em biết khăn đó dính đầy máu? Tớ lấp liếm, em đoán thôi ạ. Dù sao nói chuyện hóa thân thành khăn cũng chẳng ai tin đâu. Đội trưởng cũng không làm khó tớ, dặn dò vài câu rồi rời đi. Sau đó, tớ bắt đầu điều tra ở các trung tâm nhưng không tìm được chiếc khăn nào giống cả. Đang bế tắc thì tớ lại xuyên không. Lần này, tớ hóa thành một đôi đũa, xung quanh tối om. Tớ nghĩ mình đang nằm trong ống đựng đũa hoặc bồn rửa chén. Đột nhiên, tớ cảm giác có ai đó nắm lấy mình. Khi người đó dùng lực siết chặt, tớ nhìn thấy một đôi mắt mở trừng trừng, không nhắm lại được. Bỗng dưng tớ nhận ra, vừa nãy tớ đang ở cổ của nạn nhân. Tớ định ngẩng lên để nhìn mặt hung thủ, nhưng hắn đã nhét tớ vào tay áo cúc bấm. Tuy nhiên, tớ ngửi thấy mùi tanh lạ lùng từ tay áo của hắn và ghi nhớ ngay. Ngày hôm sau, trong trưởng phòng sắc mặt rất khó coi. Nạn nhân lần này tên là Tiết Toàn, là nhân viên phục vụ tại một câu lạc bộ. Cô ấy bị giết ngay trước cửa, bằng cách bị đâm xuyên cổ bằng một đôi đũa. Pháp y cho biết, về chất liệu của đôi đũa, cần thêm phân tích kỹ thuật. Tớ không kiềm được bèn gợi ý là gỗ tử đàn đấy. Nói xong, tớ lấy điện thoại ra bổ sung chứng cứ. Tớ nhớ nạn nhân trước, Phó Minh Minh, cũng từng mua một đôi đũa gỗ tử đàn. Không biết có liên quan gì không? Cha lập tức gọi người kiểm tra ngay mối liên hệ giữa hai nạn nhân, rồi điều tra xem nhà nạn nhân thứ hai có mất đồ gì không. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đến căn hộ của Tiết Toàn. Loại căn hộ này thường có đầy đủ camera giám sát. Nhưng tối qua đội thi công đường đã cắt đứt các điện, gây ra 1 giờ mất điện hoàn toàn. Và anh ta đã bị giết trong khoảng thời gian đó. Sau khi điều tra, Tiết Toàn và Phó Minh Minh không hề có mối liên hệ nào. Nhà của Tiết Toàn cũng nguyên vẹn, không mất gì cả. Vụ án lại rơi vào bế tắc. Tớ suy nghĩ một lúc rồi nói, biết đâu họ có mối liên hệ gián tiếp thì sao? Nhưng ai vừa có thể tiếp xúc với một nữ sinh viên, vừa có thể tiếp xúc với một nhân viên phục vụ, và còn âm thầm quan sát hành động của họ nữa chứ? Cha nghe xong, lấy bản đồ ra, vẽ 2 khu vực, là các khu vực tiêu thụ liền kề. Tớ nhớ đến mùi tanh kia, liền nhỏ giọng góp ý, có lẽ còn có chợ cá nữa chứ? Cha gật đầu. Con đi cùng cha tới mấy chợ cá này. Mỗi lần đến một chợ cá, tớ lao thẳng đến chỗ bán cá, nhưng mùi đều không giống với ký ức của tớ. Tớ hơi thất vọng. Cha đưa cho tớ một ly trà chanh. Con quan sát vụ án tỉ mỉ hơn người khác nhiều, rất có năng khiếu. Nghe vậy, tớ hơi ngại ngùng, nhưng ông lập tức chuyển giọng. 1 tháng rưỡi trước, biểu hiện của con ở hiện trường không phải như thế này đâu. Người ta không tự nhiên mà trưởng thành nhanh như vậy. Hoặc là trước đó con giấu tai, mắt cha mù không nhìn ra. Hoặc là con đang giấu cha chuyện gì đó. Nói xong, ông cười khẽ, nhưng mắt cha ít khi mù lắm. Tớ do dự một lúc, cuối cùng quyết định thú thật. Phó đội, nếu con nói con có khả năng thông linh, anh tin. Sau đó tớ kể lại chuyện 2 lần xuyên không đến hiện trường vụ án. Cha nghe xong, rất lấy ly trà chanh tớ chưa uống, phí cả buổi trà chiều. Đợi uống xong, ông lắc đầu.
Đợi uống xong, ông lắc đầu. Hung thủ không phải người bán cá. Sao vậy à? Người bán cá thường mặc tạp dề chống thấm, nên sẽ không mặc áo có cúc to. Là một kẻ giết người hàng loạt chuyên nghiệp, hành xấu của hắn thường mang tính thói quen hàng ngày, không dễ thay đổi đột ngột đâu. Tớ hiểu rồi. Vậy nên, hắn bình thường đều mặc áo có cúc. Cũng có chút đầu óc đấy chứ. Xem ra nhà Tiết Toàn chắc chắn bị mất thứ gì đó. Phải kiểm tra lại lần nữa cho tổng hợp bằng chứng mới. Mọi người vừa ăn vừa trò chuyện trong phòng họp. Đừng nhìn vẻ bề ngoài mà đánh giá. Dù Phó Minh Minh có mối quan hệ xã hội đơn giản, nhưng qua điều tra, chúng ta phát hiện cô ấy khá kiêu căng. Cô ấy từng cãi nhau với vài đồng nghiệp ở công ty. Lần gần nhất còn làm lớn đến mức báo cáo quản lý. Cô ấy cũng hay khiếu nại nhân viên phục vụ nhà hàng. Mọi người sợ bị liên lụy, không ai muốn đi ăn cùng cô ấy cả. Chị Triệu cũng gật đầu. Tiết Toàn tuy thu nhập tốt, nhưng hàng xóm phản ánh cô ấy rất nóng này. Hàng xóm để giá giày trước cửa. Cô ấy đòi họ trả một nửa phí sử dụng không gian công cộng. Cô ấy còn khiếu nại trạm chuyển phát vì phiếu giảm giá 2 tệ. Thực ra cô ấy không quan tâm đến tiền, chỉ là rảnh rỗi muốn gây sự thôi. Nếu là tính cách như vậy, đắc tội với hung thủ là điều hoàn toàn có thể. Vụ án bắt đầu hé lộ một chút manh mối, mọi người cũng thấy ngon miệng hơn, nhưng tớ lại chẳng nuốt nổi. Cha thấy vậy liền đưa cho tớ một đĩa thịt ba chỉ. Không chịu nổi thử thách nhỏ này, sau này làm sao làm được việc lớn. Ăn đi, tớ càng cảm thấy khó chịu hơn. May mà tớ còn phải lấy tài liệu, liền lấy cớ bưng đĩa đi ra ngoài. Tối hôm đó, do tăng ca liên tục quá mệt, sếp đuổi tớ về, bảo em về tắm rửa, thay quần áo đi, nhưng vì quá mệt, tắm giữa chừng tớ lại thiếp đi. Khi tỉnh dậy, tớ đã hóa thành một cục xà phòng. Tớ nhìn thấy một cô gái nằm dưới đất. Lập tức tớ hiểu nhà Tiết Toàn đã mất gì. Là màng bọc thực phẩm. Những cuộn màng bọc đang bịt chặt trên mặt cô gái. Lúc này, tớ đang bị hung thủ cầm trong tay. Tớ cố gắng vùng vẫy để nhìn rõ mặt hắn. Và bất ngờ thật, tớ trượt ra khỏi tay hắn, rơi xuống đất. Ngay sau đó, tớ chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Cô gái nằm dưới đất, chính là tớ. Tớ cảm giác như mình sắp nổ tung. Xong rồi, tớ sẽ làm cục xà phòng mãi mãi. Lúc này, hung thủ bước tới bên tớ, định nhặt tớ lên, để không chết uổng. Tớ lập tức mở to mắt nhìn, thấy rõ trên cổ tay hắn có một nốt ruồi đỏ, nhưng hung thủ lại dẫm thẳng lên tớ. Tớ cảm giác không thở nổi. Khi tớ sắp mất đi, tiếng gõ cửa vang lên. Hạ Nhi, là cha đây. Hung thủ khựng lại. Hạ Nhi, con sao rồi? Cùng lúc đó, điện thoại của tớ reo lên. Cuộc gọi kết thúc, video bật lên. Hung thủ nhanh chóng chạy ra ban công, nhảy qua cửa sổ trốn thoát. Cha cũng đá văng cửa. Khi nhìn thấy thân xác của tớ, ông ấy hoàn toàn hóa đá. Ông nhanh chóng gỡ màng bọc trên mặt tớ, bế tớ vào lòng, nhưng cục xà phòng thì bị ông đè bẹp. Tớ đau đến mức không chịu nổi. Ông liên tục vỗ vào mặt tớ. Thấy không có động tĩnh, ông bắt đầu hô hấp nhân tạo. Khi đôi môi ông chạm vào, cả cục xà phòng tớ đỏ lựng lên. Hô hấp nhân tạo không hiệu quả, ông chuyển sang ép tim ngoài lồng ngực. Cuối cùng, khi cơ thể tớ bắt đầu thở lại, tớ hoàn hồn. Thấy tớ có hơi thở, cha lập tức bắt đầu khám xét hiện trường. Hắn chạy từ ban công. Con có nhìn thấy mặt hắn không? Tớ khó khăn lắc đầu. Sao cha biết con gặp nguy hiểm? Cha gọi cho con nhưng con không nghe máy. Dù con chưa thành tài, nhưng thái độ làm việc vẫn ổn. Điện thoại không bao giờ để chế độ im lặng. Sau đó ông nhìn tớ. Hơn nữa, con sống một mình, độc thân, lại xinh xắn nữa, phù hợp với tiêu chí của nạn nhân. Tớ hơi câm nín. Cảm ơn cha đã khen. Không khách sáo. Giờ con có thể cử động chưa? Có cần thay quần áo không? Mặc dù tớ không nhìn thấy mặt hung thủ, nhưng tớ vẫn phát hiện vài đặc điểm. Gót chân hung thủ cao hơn bình thường. Hắn mang đế độn dày, chứng tỏ hắn không cao, nhưng rất để ý chiều cao. Và cổ tay hắn có một nốt ruồi đỏ. Khi tớ thay quần áo xong, cha hỏi tớ, con có kể bí mật nhỏ đó cho ai khác không? Không, chỉ nói với mình cha thôi. Cha gật đầu. Từ giờ càng không được kể cho ai khác, thậm chí cả thầy của con cũng không được. Tớ suy nghĩ một lúc, bỗng nhiên giật mình. Phó đội, ý cha là cha nghi ngờ người quen sao?